dài. Em đang thấy ngày tầm tối khi mây đen chợt ùa đến đây. Cơn bão giông chẳng mong đợi, nơi đây căn phòng yên lặng, nơi đây căn phòng hoang vắng. Cố gắng xóa thật nhiều nghĩ suy, đã lấy đi những nụ cười. Cồng cành, cồng cành, cha đi giữa rừng hoang vu. Người đàn bà Huế đây chờ chồng yên lắm, nhưng người đó đã không quay về để làng sông hóa thân mỏi mòn. Nghe con chim cúc cu kia nó hót lên một câu rằng có một nàng ở trong rừng, tìm trong rừng, kiếm trong rừng chiếc khăn piêu. Chiếc khăn piêu theo chị Hồng, theo gió cuốn bay về đâu? Chiếc khăn piêu theo chị Hồng, theo gió cuốn bay về đây, vương trên cây. Nghiêng, nghiêng, nghiêng nghiêng câu ca dao, nghiêng nghiêng mái chèo. Dưới bóng cây ngô đồng, có con ngựa dừng chân, có hai người hôn nhau. Lời cầu hôn anh muốn nói với em, hãy đồng ý lấy anh cho hai ta được sống chung. Tình yêu anh trao em có anh chẳng và sáng soi, niềm hạnh phúc khi có em trong đời anh. Bờ vai anh sẽ là điểm tựa vững chắc cho đời em. Mình cùng nhau sớt chia những đắng cay vui buồn, nguyện cầu cho đôi ta suốt đời được có nhau. Tình yêu ấy anh mãi trao với em suốt cuộc đời.